Hello, xin chào. Hôm nay Tony xin chia sẻ về một trong những kênh podcast tiếng Anh ưa thích nhất của Tony dành cho con, Wow in the World. Như thường lệ, mỗi khi gia đình của Tony ngồi vào xe hơi, cứ sau 10 phút, hai con của Tony sẽ bắt đầu cãi nhau xem ai sẽ được quyền chọn bài hát tiếp theo. Tuy nhiên, Tony và vợ nhận ra rằng cứ mỗi lần bật podcast của Wow in the World, hai đứa lập tức ngừng tranh cãi. Là một người cha và là một người làm trong lĩnh vực giáo dục, Tony đặc biệt rất thích kênh podcast này và tin rằng kênh này cũng sẽ hữu ích cho rất nhiều gia đình tại Việt Nam. Sau đây là 3 lý do chính. Thứ nhất, Wow in the World giúp trẻ làm quen với tiếng Anh theo kiểu Mỹ. Thứ hai, Wow in the World kích thích trí tò mò của trẻ về khoa học và mọi thứ xung quanh. Thứ ba, Wow in the World rất thú vị và giúp trẻ bước đầu học lối nói chuyện hài hước của người Mỹ. Chi tiết hơn một chút, Tony sẽ đưa ra một vài ví dụ cho những lý do ở trên. Wow in the World giúp trẻ làm quen với tiếng Anh theo kiểu Mỹ. Mỗi lần gia đình của Tony ngồi vào xe hơi và hỏi các con xem chúng muốn nghe gì, hơn phân nửa số lần một trong hai đứa sẽ la to Wow in the World. Sau đó Tony sẽ mở Spotify và bật một podcast của Wow in the World này. Mỗi podcast này là một cuộc phiêu lưu của hai nhân vật chính, Guy Raz và Mindy. Đó là hành trình khám phá mọi thứ xung quanh một cách hết sức ngẫu nhiên, và qua đó chúng học được nhiều bài học thú vị. Guy Raz và Mindy đi chuyển bằng cỗ máy thời gian với người bạn nhỏ là chú bồ câu Reggie. Đứa trẻ nào lại chẳng thích điều đó chứ. Điều đặc biệt của Wow in the World là họ bàn về những vấn đề có vẻ rất ngớ ngẩn nhưng lại rất thú vị. Ví dụ như trong podcast Tại sao những chú ngựa không thể mang dép Lào, Guy Raz và Mindy bắt đầu bằng việc pha trò về tiếng nê của loài ngựa và mô tả âm thanh đó giống tiếng hey khi chúng ta chào nhau như thế nào. Hey Guy Raz, what's up? Hey, Mindy. Okay, hey Guy Raz. Hey. Okay, enough with the haying. A simple hello will suffice. Các con của Tony rất thích những trò đùa này và luôn muốn được nghe nhiều hơn. Những đoạn podcast này thường sử dụng những từ tiếng Anh giàu sức gợi, kích thích sự tưởng tượng của trẻ và đặc biệt phù hợp cho trẻ em 3 đến 12 tuổi. Trong một nội dung gần đây, còn có cả những từ tiếng Anh thú vị mà ngay cả học sinh lớn cũng có thể học, như genus, continent, muggy, transform và fuse. Podcast này dạy trẻ rất nhiều thành ngữ, idiom, ví dụ một số thành ngữ như dark horse, when you were a little tater tot và jackpot. Là một người cha, Tony nhận ra rằng trẻ sẽ học ngôn ngữ tốt hơn rất nhiều thông qua việc đặt mọi thứ vào trong ngữ cảnh, bắt con ghi nhớ hàng đống từ vựng và ngữ pháp không thể hiệu quả bằng. Trong quá trình phát triển Everest Education, giáo viên của Everest luôn áp dụng điều này thông qua phương pháp CLIL, Content and Language Integrated Learning, học tập tích hợp giữa nội dung và ngôn ngữ. Wow in the World kích thích trí tò mò của trẻ về mọi thứ xung quanh. Tiếp tục podcast về những chú ngựa. Tập này được bắt đầu bằng câu hỏi tại sao ngựa chỉ có một ngón chân, và sau đó Guy Raz và Mindy đã leo lên cỗ máy thời gian để tìm câu trả lời. Cả hai tìm thấy một công trình nghiên cứu được thực hiện bởi các giáo sư Harvard về sự tiến hóa của loài ngựa và móng ngựa. Điều này gieo vào tâm trí của trẻ một nhận thức rằng những ngôi trường đại học danh giá trên thế giới luôn luôn cố gắng trả lời cho mọi câu hỏi của chúng ta. Sau đó, Guy Raz và Mindy đã du hành về quá khứ đến thời điểm mà tổ tiên loài ngựa chỉ lớn bằng những chú chó nhỏ. Nhờ vậy, trẻ có thể tưởng tượng ra được khung cảnh quay ngược thời gian và hình dung được kích thước của tổ tiên loài ngựa. Là hai con của Tony bị cuốn hút theo những đoạn podcast và bắt đầu đặt nhiều câu hỏi hơn về mọi thứ. Điều này phát triển trí tò mò và cái niềm đam mê tìm hiểu ở trẻ. Tony tin rằng để có thể gặt hái được thành công trong tương lai, điều quan trọng không chỉ là có những câu trả lời đúng mà còn phải biết đặt ra những câu hỏi đúng. Đây chính là những viên gạch đầu tiên xây dựng khả năng tư duy phản biện mà chúng ta luôn muốn trẻ có được. Wow in the World rất thú vị và giúp trẻ bước đầu học lối nói chuyện hài hước của người Mỹ. Khi nghe đến phút thứ 3:30 của đoạn podcast, hai đứa con của Tony tá lên cười ngặt nghẽo. Đó là đoạn những con ngựa bắt đầu
xì hơi. This is not the time. Oh. Oh, there he goes again. Tony nghĩ rằng trẻ em trên toàn thế giới đều khoái những trò đùa kiểu như xì hơi, và điều này đặc biệt rất đúng đối với trẻ em ở Mỹ. Những đoạn podcast này còn mang đậm màu sắc văn hóa Mỹ, như trò đùa về việc Mindy làm đổ một món milkshake vào chỗ ngồi của Guy Raz ở phút 18 rưỡi. I think maybe it's time to hop back in this time machine and head back to the ranch, maybe do a little horseback riding. That sounds like a great plan. You ready? I'll even let you drive this time, little buddy. Oh, thanks. And not just because I spilled a milkshake in the driver's seat. What? What? Nhưng ngay cả khi ở Việt Nam, bạn cũng có thể nghe được để hiểu thêm về văn hóa cũng như lối sống ở Mỹ. Trên hết, chúng hoàn toàn không căng thẳng chút nào, bởi tất cả podcast của Wow in the World đều rất thú vị và hài hước. Rất nhiều cha mẹ tìm kiếm cho con mình một môi trường thú vị để học Anh ngữ, qua đó giúp trẻ được chuẩn bị đầy đủ kiến thức và bản lĩnh khi theo đuổi nền giáo dục quốc tế. Các gia đình đã và đang học với Everest Education chính xác là vì điều đó. Tuy nhiên, cha mẹ cũng có thể giúp con học tốt tiếng Anh ngay tại nhà, đơn giản bằng cách cho trẻ nghe những kênh podcast an toàn, thú vị, hài hước và mang tính giáo dục cao. Wow in the World là kênh podcast yêu thích nhất của Tony để dạy con về ngôn ngữ. Còn bạn? Nếu phụ huynh nào muốn tìm hiểu thêm, có thể liên lạc với trung tâm gần nhất của Everest Education. Và đừng quên subscribe, like và share video này, hoặc để lại câu hỏi hay bình luận của mình ở bên dưới. Hãy cho chúng tôi biết bạn đang quan tâm đến chủ đề nào. Chúng tôi sẽ thực hiện các nội dung phù hợp với nhu cầu của gia đình mình.